Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Sân Hận và Cái Giá Phải Trả. Series Sân Hận và Cái Giá Phải Trả được xây dựng dựa trên bài giảng về chuyển hóa tâm của Đức Lama Zopa Rinpoche, Bạt Lát Ma Tây Tạng, Rinpoche đáng kính, đồng sáng lập tổ chức FPMT. Trong bài giảng này, Ngài chỉ rõ vì sao sân hận là một trong những nguyên nhân phá hủy hạnh phúc nghiêm trọng nhất. Chỉ một cơn giận cũng có thể làm tiêu hoại công đức, trì hoãn sự tu tập, thậm chí dẫn đến qua khổ nặng nề. Vì không thể phân biệt ai là Bồ Tát, ai là Phật, nên con người cần hết sức cẩn trọng với sân hận và phải nỗ lực tu tập nhẫn nhục. Series này diễn giải lại những lời dạy ấy bằng ngôn ngữ đời sống, giúp người nghe hiểu đúng Phật Pháp, thấy rõ cái giá phải trả của sân hận, và học cách chuẩn bị tâm mỗi ngày để sống an ổn hơn giữa đời thường. Tập 1. Sân hận phá hủy hạnh phúc ra sao? Trong đời sống này, hầu như ai cũng nói rằng mình muốn hạnh phúc. Người ta tìm đủ cách để được vui hơn, nhẹ hơn, dễ thở hơn. Có người tìm trong tiền bạc, có người tìm trong các mối quan hệ, có người tìm trong thành công, danh vị. Nhưng rất ít người dừng lại để tự hỏi một câu quan trọng hơn. Điều gì đang âm thầm lấy mặc hạnh phúc của mình mỗi ngày? Trong Phật Pháp, có một yếu tố được nhắc đến với sự dè dặt và cảnh tỉnh rất lớn. Không phải nghèo khó, không phải bệnh tật, không phải hoàn cảnh bên ngoài, mà là sân hận. Sân hận thường không đến bằng những cơn bùng nổ dữ dội ngay từ đầu. Nó khởi lên rất nhỏ. Một câu nói khiến mình khó chịu, một hành động không đúng ý, một cảm giác bị xem nhẹ, bị tổn thương. Và rồi, nếu không có sự tỉnh thức, chỉ trong một khoảnh khắc, tâm liền bị cuốn đi. Người ta nổi giận, người ta phản ứng, người ta nói ra những lời mà sau đó chính mình cũng thấy hối hận. Phần lớn con người đều nghĩ rằng giận một chút thì không sao. Ai mà chẳng có lúc nóng, ai mà chẳng là con người. Nhưng trong Phật Pháp, sân hận không được nhìn như một phản ứng bình thường vô hại. Nó được nhìn như một ngọn lửa. Và ngọn lửa ấy, nếu không được thấy rõ, có thể thiêu rụi rất nhiều thứ mà chính mình đã vun bồi suốt một thời gian dài. Trong một bài giảng của Lama Zopa Rinpoche, một bậc Lát Ma Tây Tạng được kính trọng, Ngài đã nói một câu khiến rất nhiều người phải lắng đi. Ngài nói rằng chỉ một giây sân hận cũng có thể phá hủy công đức tích lũy trong rất nhiều năm. Nghe qua, câu nói ấy dễ khiến người mới học Phật Pháp cảm thấy hoang mang, thậm chí nghi ngờ. Làm sao chỉ một khoảnh khắc lại có thể nặng nề đến như vậy? Muốn hiểu điều này cho đúng, cần phải hiểu rõ sân hận là gì và công đức là gì. Nếu không rất dễ rơi vào hiểu sai, hoặc sinh ra sợ hãi không cần thiết. Sân hận trong Phật Pháp không phải là buồn, không phải là không đồng ý, cũng không phải là việc lên tiếng để bảo vệ điều đúng. Sân hận là trạng thái tâm bị thiêu đốt bởi sự chống đối, bởi mong muốn đẩy ra, làm tổn hại, hoặc làm hạ cơn bực bội của chính mình. Khi sân khởi lên, tâm không còn rộng, không còn sáng, không còn khả năng thấy người khác như một con người đang khổ đau. Trong khoảnh khắc ấy, chỉ còn lại cái tôi bị xúc phạm, bị tổn thương, bị trái ý. Công đức, theo Phật Pháp, cũng không phải là một thứ tích lũy mang tính hình thức. Không phải cứ đi chùa nhiều, cúng nhiều hay đọc nhiều kinh là tự động có công đức. Công đức là năng lượng thiện lành được tạo ra khi thân, khẩu, ý hành động trong sự không bị chi phối bởi tham, sân, si. Một hành động bố thí với tâm trong sáng là công đức. Một lời nói chân thật, không làm tổn hại người khác là công đức. Một sự tu tập được thực hiện với động cơ đúng đắn cũng là công đức. Vấn đề nằm ở chỗ sân hận có sức phá rất mạnh. Nó giống như lửa. Công đức giống như rừng cây khô, không cần một đám cháy lớn. Chỉ cần một tia lửa bén lên, cả khu rừng có thể bị thiêu rụi rất nhanh. Khi sân khởi lên, hướng tâm bị đảo ngược. Từ chỗ hướng thiện, hướng lành, tâm quay sang hướng gây tổn hại. Không phải chỉ gây hại cho người khác, mà gây hại trực tiếp cho chính dòng tâm của mình. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng điều làm sân hận trở nên đặc biệt nguy hiểm là vì nó đi kèm với vô minh, tức là không thấy được hậu quả của chính mình.
Khi giận, người ta chỉ thấy lý do để giận, chứ không thấy cái giá mình đang phải trả. Và cái giá ấy không chỉ nằm ở cảm xúc khó chịu trong vài phút, mà nằm ở sự mất mát sâu hơn rất nhiều. Ngài cũng nói rõ rằng đối tượng của sân hận rất quan trọng. Trong Phật Pháp, nếu sân khởi lên đối với những người có công hạnh lớn, như người tu hành chân chính, Bồ Tát hoặc bậc thầy tâm linh, thì quả báo càng nặng. Không phải vì những người ấy cao nên không được đụng tới, mà vì tâm sân lúc đó đã nhằm thẳng vào một đối tượng đang mang nhiều năng lượng thiện lành. Khi lửa gặp rừng lớn, mức độ thiêu rụi không thể so với khi gặp một bụi cỏ nhỏ. Có người nghe đến đây liền sinh ra một suy nghĩ sai lạc, rằng như vậy thì người tu sẽ dễ phạm lỗi hơn người thường. Thực ra không phải vậy, người tu không dễ phạm lỗi hơn, mà vì đã gieo nhiều nhân lành, nên khi để sân khởi lên, sự tổn thất cũng lớn hơn. Giống như người có nhiều của cải, thì mất mát sẽ đau hơn người không có gì. Nhưng không vì thế mà người đời thường có thể xem nhẹ sân hận. Ngay trong đời sống hiện tại, không cần đợi đến đời sau, sân hận đã cho thấy cái giá của nó rất rõ. Khi giận, thân căng lại, hơi thở trở nên gấp gáp, lời nói sắc bén, khuôn mặt biến dạng. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, dù khuôn mặt có đẹp đến đâu, khi sân khởi lên, nó cũng trở nên đáng sợ. Không chỉ đáng sợ với người khác, mà đáng sợ với chính mình. Hạnh phúc không mất đi vì người khác nói gì hay làm gì. Hạnh phúc mất đi vì trong khoảnh khắc sân hận, tâm đã rời khỏi sự an ổn. Người ta tưởng rằng mình đang phản ứng với hoàn cảnh, nhưng thực ra là đang tự đốt cháy sự bình yên của chính mình. Bài giảng này không nhằm mục đích khiến người nghe sợ hãi hay tự trách. Lama Zopa Rinpoche không nói Phật Pháp đe dọa nạt. Ngài chỉ ra một sự thật rất thẳng thắn. Nếu không học cách nhận diện và đối trị sân hận, thì dù tu tập bao lâu, hạnh phúc vẫn rất mong manh. Người ta có thể làm rất nhiều việc thiện, nhưng chỉ cần không cẩn trọng với sân, thì chính mình lại là người tự phá con đường mình đang đi. Đây mới chỉ là khởi đầu, mới chỉ là thấy được rằng sân hận nguy hiểm đến mức nào, và cái giá phải trả không hề nhỏ như người ta vẫn tưởng. Trong những phần tiếp theo, câu chuyện sẽ đi sâu hơn để nhìn rõ vì sao hạnh phúc thế gian không bền, vì sao con người cứ lặp lại khổ đau, và liệu có con đường nào để thật sự thoát khỏi vòng xoáy ấy hay không. Lama Zopa Rinpoche từng nói một câu rất giản dị nhưng sâu sắc. Nếu không chuyển hóa được sân hận, thì mọi hạnh phúc đều đứng trên nền đất không vững. Và đó cũng chính là lý do vì sao series này được gọi là Sân hận và cái giá phải trả. Trong tập tiếp theo, series sẽ đi sâu hơn vào một câu hỏi rất gần với đời sống. Vì sao hạnh phúc thế gian lại mong manh đến vậy? Khi những cảm giác dễ chịu mà ta bám vào không thể đứng yên, thất vọng và chán nản từ đâu mà sinh? Hiểu được điều này là bước quan trọng để không tiếp tục tự làm khổ mình. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên. Giữa đời thường, hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.